lệ rước quốc và quân kỳ binh chủng biệt động quân quân đội Việt Nam Cộng hòa bắt đầu. Chào tay, chào. Mời khối quân quân kỳ tiến vào vị trí hành lễ. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ bắt đầu. Quốc ca Hoa Kỳ. Chúng chào. Who say can you see by the dawn's early light was so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched was so gallantly streaming. And the rockets rattled, the bombasting in air gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say the star-spangled banner. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ chấm dứt. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng hòa bắt đầu. Quốc ca Việt Nam Cộng hòa. Lòng cùng đi, hy sinh tiếc gì không sao. Vì tương lai có dân cùng sống và có thể làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền. Dù cho thay phơi trên phương xa, thủ nước lấy máu đào đêm bao. Đòi sao lúc biết phải cần giải quyết người con. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng hòa chấm dứt. Đèn xuống. Xuống. Hào nhiên. Ngay. Sau đây là phút mặc niệm chiến sĩ Trần Vong. Nghiêm. Yeah.
để tưởng nhớ và ghi ơn đến các bậc tiền nhân, anh hùng dân tộc đã dày công dựng nước và giữ nước. Quân, dân, cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã vì quốc vong thân trong suốt chiều dài bảo vệ Tổ quốc. Và cũng để tưởng nhớ đến tất cả các quân nhân và đồng bào đã bỏ mình trong các trại tù dã man của Việt Cộng, hoặc tử nạn trên đường tìm tự do sau ngày đất nước lọt vào tay Cộng sản. Đặc biệt, để tưởng nhớ đến các quân nhân các cấp của binh chủng Biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa đã anh dũng hy sinh đền nợ nước vì châm ngôn Biệt động quân vì dân quyết chiến. Phút mặc niệm bắt đầu. Chúng đầu chân bắt. Nhạc chiêu hồn. Mặc niệm chấm dứt. Đem xuống. Xuống. Bảo yên. Ngay. Lê tiền quốc và quân kỳ. Mời khối quân kỳ rời vị trí. Xin cảm ơn và xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị an tọa. Mời tất cả các quân nhân trở về vị trí